Ủa, tự nhiên gió thổi mạnh thế. Anh đâu rồi? Ở một nơi xa xôi hẻo lánh, hiểm trở, với bao con người Việt Nam đổ xương máu để mong có sự phát triển cho đất nước, xây dựng những công trình vĩ đại, bỗng nhiên bị bỏ hoang phế. Chắc hẳn đó là những cái chết vô cùng đau đớn và oan khiên. Liệu họ có còn ngậm cười nơi chín suối khi biết rằng công sức của mình giờ đây không còn được ghi nhận? Chúng tôi tin nếu có những vong linh thì đây là nơi họ muốn kết nối với thế giới hiện tại một cách mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Cuộc hành trình lần này bắt đầu từ những tấm hình của một người bạn gửi cho tôi trong một lần đi phượt, rằng có một nhà ga bỏ hoang từ thời Pháp, và ở đó có một cánh cửa bí ẩn được khóa lại bằng thanh sắt kiên cố. Đằng sau cánh cửa đó là gì? Tại sao nó lại được khóa kỹ càng dù bị bỏ hoang ở một nơi xa lánh? Điều đó thúc giục tôi và rất nhiều bạn đọc theo dõi trên fanpage hãy thách thức tôi rằng hãy đi tìm hiểu sự thật. Việc đầu tiên là tôi liên lạc với người bạn kia để hỏi chi tiết hơn về địa điểm này. Từ tọa độ bản đồ, tôi được biết nó nằm ở một huyện hẻo lánh thuộc Ninh Thuận, trên tuyến đường đi lên cao nguyên Đà Lạt. Tại sao lại có một cái nhà ga bỏ hoang như vậy mà rất ít người biết tới, và hầu như không còn ai nhắc tới trong thời đại này? Cất công tìm hiểu trên mạng những điều bí ẩn, thú vị mà đầy tự hào về một thời kỳ phát triển rực rỡ của đất nước ta dần được hé mở. Những đoàn tàu của đường sắt Việt Nam cho đến hôm nay vẫn chạy sau thế giới nhiều thập kỷ. Nhưng từ gần 100 năm trước, tuyến đường sắt Phan Rang - Đà Lạt đã đi vào lịch sử của ngành công nghiệp đường sắt khi là một trong hai tuyến đường sắt thế giới, cùng với cung đường vượt dãy Alper ở Thụy Sĩ, chạy bằng bánh răng cưa, vượt miền duyên hải lên cao nguyên ở độ cao 1,5 cây so với mực nước biển. Tuyến đường sắt Đà Lạt - Tháp Chàm được thi công vào năm 1908, nối tỉnh Lâm Đồng và Ninh Thuận. Sau 24 năm xây dựng, toàn tuyến dài 84 cây số hoàn thành và đưa vào hoạt động. Để qua được đèo dốc, người ta đã phải thiết kế những bánh răng cưa lắp thêm vào trong đầu máy. Tuyến đường có 16 km răng cưa với độ dốc thường xuyên 12%. Năm 1972, do chiến sự ác liệt ở miền Nam, tuyến đường sắt đã ngừng hoạt động do liên tục bị cài mìn phá hoại. Vào giữa năm 1975, khi đất nước thống nhất, tuyến tàu hoạt động trở lại, nhưng không lâu sau đó cũng phải dừng vì không hiệu quả kinh tế. Trải qua bao nhiêu năm xây dựng, bao nhiêu tiền của đầu tư và tính mạng con người, thế nhưng vào năm 1976, ngành đường sắt Việt Nam dần dần cho tháo dỡ các thanh ray và tà vẹt để sử dụng vào việc sửa chữa tuyến đường sắt Bắc Nam, mặc cho các chuyên gia kỹ thuật hỏa xa ra sức can ngăn, bởi chúng được chế tạo đặc biệt, nếu tháo đi thì sau này sẽ không thể tìm đâu ra để lắp lại. Sau đó, đến lượt các cây cầu cũng bị tháo dỡ để lấy sắt, chỉ còn lại những mố cầu trơ trụi.
Đường sắt răng cưa Tháp Chàm Đà Lạt độc đáo bị khai tử, các trạm ga trở nên hoang tàn, những hầm xuyên núi trơ gan cùng tuế nguyệt, các đầu máy hơi nước cổ từng ngạo nghễ vượt núi, xuyên mù sương mờ ảo, băng qua những đồi thông ngút ngàn, bị bỏ lăn lóc ở sân ga hoang tàn. Năm 1985, công ty DFB của Thụy Sĩ được thành lập. Họ mở chiến dịch đưa các đầu máy hơi nước từ Việt Nam hồi hương trở về Thụy Sĩ. Truy lục các tài liệu cũ, họ biết có một số đầu máy bán sang Việt Nam nên đã cử các kỹ sư sang tận Đà Lạt tìm kiếm. Năm 1990, họ đạt được sự thỏa thuận với cơ quan hữu trách ngành đường sắt Việt Nam để mua các đầu máy còn hiện hữu, kể cả những bộ sườn, toa tàu và một số thiết bị với giá rẻ mạt, rồi kỳ công vận chuyển về Thụy Sĩ Tân Trang. Những đầu máy hơi nước độc đáo này được tu sửa rất hoành tráng và từ năm 1993 bắt đầu đưa du khách rong ruổi vượt dãy Alper với giá vé lên tới 60 đô la một người cho đoạn đường không tới 25 cây số với độ dốc 11,8%, không bằng Đà Lạt. Trong khi đó, tuyến đường sắt huyền thoại Tháp Chàm Đà Lạt chỉ còn một đoạn ngắn ngủn khoảng 7 cây số từ Đà Lạt tới Trạm Mát, với loại đường sắt hai thanh ray trơn như ở Đồng Bằng và sử dụng đầu máy chạy điện thông thường. Sau khi đã tìm hiểu thông tin, việc quan trọng không kém tiếp theo là tôi cần một người bạn đồng hành, cũng như lên kế hoạch cho chuyến đi vào thời điểm rảnh rỗi khi kinh tế cho phép. Mặc dù có rất nhiều lời đề nghị tham gia, nhưng cuối cùng có duy nhất một người đã quyết định tạm gác công việc phụ giúp gia đình ngày cận Tết để bắt chuyến xe đêm từ Pleiku xuống Nha Trang. Đó chính là Toàn Lê, người đã từng cộng tác với tôi cách đây vài tháng khi tham gia chương trình Nét ẩm thực Việt tại Tây Nguyên. Còn tôi sẽ bay từ Hà Nội tới thành phố biển này. Trời xám xịt, mưa từng cơn nhỏ nhưng không ngừng. Biển thêm đục và sóng dữ dội cao quá đầu người, cùng với vụ cháy khu nhà ở xóm Bóng khiến không khí thêm nặng nề. Bây giờ thì chúng tôi đang ở Vịnh Cam Ranh và cuộc hành trình này sẽ còn kéo dài 2/3 quãng đường nữa để tới chân đèo Ngoạn Mục. Quãng đường của chúng tôi khoảng chừng 120 cây số theo quốc lộ 27. Con đường này rất đẹp nhưng thưa thớt người qua lại. Khi ra khỏi địa phận Khánh Hòa tới Ninh Thuận thì trời bỗng nắng ráo. Quãng đường cũng như bớt xa khi chúng tôi gặp sự ấm áp chân tình của người dân. Và tất nhiên, tôi cũng muốn chia sẻ niềm vui của mình. Chào. Dưa hấu này mình trồng ở đâu đấy hả anh? Ở đây hả? Bán cho một quả đi.
Một quả 50.000, không mua thì thôi. Cầm chạy luôn này. Không bán một quả nhưng mà cho một quả chứ không bán. Cho Cho hai người hai trái cho anh lấy một trái là xui lắm á. thế à? Em ăn luôn ở đây được không? Được. Mấy cái nhỏ. Anh ơi. Bao nhiêu em gửi tiền ạ? Thôi đi đi. Chị cháu gửi tiền. Con là chó rồi. Cho ạ. 100 đô. Thôi cháu xin ạ. Vâng ạ. Chào cô. Đấy, người dân rất là thân thiện. Tưởng đi mua dưa hấu cũng lại được cho luôn. Đấy, để cho em này một trái. Hello. Cầm 2 trái nặng quá. Chúng tôi đang ở cầu sông Pha cũ. Cây cầu này chắc chắn là từ thời Pháp rồi. Nó rất là nhỏ, chỉ đủ cho một xe đi thôi. Mà nước này, nước ở dưới thì chảy xiết vô cùng. Anh nhìn thấy cái gì bỏ hoang ở kia kìa? Kia kìa. Có phải ở kia không? Kìa, tôi nhìn thấy xa xa là thấy có một cái công trình từ thời Pháp bỏ hoang nhưng mà một tầng. Đây, nhìn thế này thì khá nhỏ nhưng mà đây này, cái công trình một tầng màu trắng đây này. Mà tôi không biết là có phải không đâu, nhưng mà nhìn thì chắc chắn là từ thời Pháp bỏ hoang rồi. Bây giờ chắc là phải hỏi một ai đấy. Anh ơi, cho em hỏi cái ở đằng kia có phải cái nhà ga bỏ hoang đúng không? Dạ. Đúng à? Thế bây giờ nếu mà muốn ra đấy thì đi xuống dưới này đúng không? Đi đường này, đi đường thẳng luôn lên. Có người nó ở trong nhà ga luôn. Có người ở luôn. Dạ, Người là... có một gia đình hay là người già hay là người... gia đình luôn. Một gia đình luôn. Dạ. Ok. Dạ. Ở đây có ma không? Ma làm gì có ma. ma hồi xưa thì có, giờ có ma đâu mà. Thế à? À, chú ở trong này luôn à? Cái này là nhà ga ngày trước đúng không? Có bảo thế ngày xưa là tàu nó chạy vào giữa này à? À, đẹp ghê ha. Ở Hà Nội đến Nha Trang xong mới đến đây. Chú có cái dao bổ quả dưa ăn. Đi đường mấy cô cho. Cô xem nhé. Đây chắc là ngày xưa đường ray xe lửa ở đây này. Hai bên này chắc một bên lên một bên xuống ở đây. Một trong hai bên này thôi. Chú đang đi. Trình quá đẹp luôn. À, để xem có dòng chữ gì đây. Yết Thị Gam Nhật Bát khởi công đu đề. Không biết là chữ gì. Đây là tiếng gì đấy con? Tiếng Việt Nam á? Con đọc được không? Đọc cái chữ Trung Quốc có sao đọc?
Hả? Ở đây gan nhà vật khói vật gom. Nhưng mà đúng không? Mình đọc không có hiểu đúng không? Chữ thì là chữ ấy. Ở đó đó. Chua may này. À nhà cái gì đây? Bông nhà chua may à? Lúc con ấy cộng con như ở tiếng Pháp ấy. Thế mà con bảo tiếng Việt. Nó giống tiếng Việt nhưng mà đều là khó đọc thôi. Như bên Pháp nó viết vậy. Tiếng Pháp. Con ở đây à? Kia ông con à? Dạ, 3 con. À 3 con à? Chú Con ở mấy đâu tuổi vậy? rồi? Chú ở đâu vậy? Chú ở Hà Nội. Con đẻ ra ở đây à? Dạ, đứa ở bên chùa. Đẻ bên chùa. Qua đây cũng có được mà 10 năm rồi. À. Giờ chú biết bắn bi không? Bắn bi á? Chú này biết bắn bi. Bắn bi chú không? Này, kiên cố quá chú. Bên kia cũng nhiều à? Đi sang bên đây xem. À con Đảng Lao động Việt Nam muôn năm. Đảng Lao động này thì là thì cái này thì đã, thế thì chứng tỏ là Đảng Lao động này là từ trước khi đổi tên thành Đảng Cộng sản thì năm 70 mấy á, chứng tỏ chỗ này bỏ hoang từ cái năm đấy rồi, tức là sau khi giải phóng xong. Bên này thì là hư thì sang cái sửa chữa đúng không? Còn bên kia mới là nhà ga chính à? Này sao cái phòng này lại ấy cái này? Phòng này để vật liệu á? Trong này có cái gì không? Bên đây là chiếm vào cái nhà bên kia. Biết. Trong này để chú xem. Trong này thì Hồi đó là ở đây thì bên đây này với bên kia là có một cái nhà, có 2 cái nhà. Rồi bây giờ người ta đây là ở đây cái này có một cái nhà này nhưng mà không dỡ. Giải phóng nó chạy được một thời gian là cỡ năm 77, năm 78 vẫn còn chạy, mà năm 78 là nó không có chạy đường Đà Lạt nữa, nhưng mà nó chạy đường ở dưới Tháp Chàm nó lên đây. Đó, là nó tải hồi xưa nó tải những cái bột, nó tải những cái không đại khái là đồ nặng lên đây, rồi đầu xe nó mới bốc lên. Chứ cái hồi đó là năm 76 bắt đầu là giải phóng vô, là năm 76 bắt đầu nó còn ở đây 4 cái đầu máy, nên là nó chạy. xong rồi bán cho Thụy Sĩ hết. Bán cho Thụy Sĩ đúng không? Tôi thấy ở kia còn chữ Đảng Lao động Việt Nam thì chứng tỏ là từ trước khi Đảng đổi tên thành Đảng Cộng sản đúng không? Hồi đó là mới tiếp thu vô bộ đội vô đây á. Đã vẽ rồi. Bộ đội vô đây đóng đông lắm chứ. Tại vì khu vực này xưa nó mất hơn nước. Khu vực này xưa là nó nên nó mất lắm. Do tụi tàn quân nó nhiều. Vâng. Tàn quân nó tập trung vào nó nhiều, tại tôn nó nhiều lắm. Từ đây đến nói chung giờ từ đây đến Cao Nguyên là tàn quân nó nhiều lắm. Dùng cái danh từ Phiro với cái loại phản động mà, loại chống cộng á, xưa nó kêu là loại chống cộng á. Rồi nó không có thích ở với cộng sản. Đây leo cây này. Cây nào dễ hơn? Cây nào dễ hơn chú nhỉ? Cây to. Cây nhỏ ở đây đúng không? Nói chung là leo trèo này hết sức cẩn thận. Đi một sảy một ly đi một dặm. Đây là cây me nhỉ? Ui, đây này. Trên này có cả đồng. Wow, me. Đây kia chính là cây cầu sắt mà chúng tôi vừa mới đi qua kìa. Vị trí đây quá đẹp nhỉ. Còn đây là một cái nhà ga.
Còn nghe anh Chúi nói thì phía xa xa kia thì có một cái đường hầm xe lửa, và cũng có một cái khu mà cho công nhân bộ chỉ huy, những cái người điều hành của cái nhà ga này ở. Nói chung là cái khu này rất là thú vị, đẹp, nói chung là quá đẹp, bên cạnh một con suối chảy này nữa. Thế mà bây giờ nó thành nhếch nhác này. Đi ra đường hầm không? Đường hầm bây giờ phải chú ấy dẫn đi không biết đường. Đi mình đi vừa đi vừa hỏi. Sợ gì nhá, đi sớm. Thôi chắc cháu đi về phía ấy chơi một chút. Giờ đi ra hết. Xem cái đường hầm. Bây giờ cứ đi đường này à? Không biết đường đi không được đâu. Thế Đường mở ra. thế bây giờ vừa đi vừa hỏi được không, hay là Không, cho nó rừng cũng không sao hỏi được. thế, nhưng mà đi được xem Honda ạ? Đi được. Chú đưa đi được không? Bây giờ tối rồi, đi lên đây đến đó rồi về lại sao kịp. Thì về trễ thì về. Có gì thì bữa khác thì chứ còn bữa nay đi không được sao kịp. Bây giờ đến Khó đây. đi mà đâu phải là dễ. Thế bây giờ chú cứ chỉ đường đi, thì đến được đâu thì đến, không đến thì về. Thì giờ đó cứ chạy ra đây. Đây, ở đây. Có đường chạy thẳng lên. Cứ đi đường này chạy thẳng thôi. Chạy thẳng lên, đừng có quẹo vô trong kia mà chạy thẳng lên luôn. Cứ lên tới khúc này nó có cái đường xuống cái mương á. Rồi chạy thẳng lên luôn. Từ đây lên đó cỡ 7-8 cây số mà đường khó đi lắm. Tại đường này là đường dân rẫy người ta phá người ta đi, mà cái đường cái chút xíu gì đi làm quảng tết chết á. Mặc dù vấp phải rất nhiều lời can ngăn, nhưng chúng tôi không bỏ cuộc. Thời gian không thể chờ đợi bất kỳ ai. Thế là hai đứa vẫn tự tìm đường đi vào rừng. Vừa đi vừa hỏi, đi sai thì đi lại. Đi vào đây để anh hỏi nhá. Thấy như Dư rất dễ bị lạc. Tôi đi một hồi vùng lại đi vào đúng nhà người dân. Có ai nhà không? Chị ơi, anh ơi. Không có ai để hỏi. Em đang nghi rồi, thấy đường đổ bê tông này là đây, đường vào nhà. Vào nhà người ta. Đây. Đấy, vào nhà người ta. Vào hỏi. Hỏi đi chắc. Chú ơi, cháu hỏi đi ra đường hầm đi đường nào nhở? Ra đường hầm đi đường nào chú nhở? Dạ. Cứ đi thẳng à? Dạ vâng. Cháu cảm ơn ạ. Em cảm ơn. Nghe được có đường. Đường này không có đường nhỉ? Hỏi đi ra cái đường hầm đi đường nào cô nhỉ? Cái này theo đường này. Đi thẳng à? Dạ. À đi qua dòng suối à? Không có. Đi qua suối này đúng không ạ? Nhỏ đi được. À đi được à? Vâng vâng, con cảm ơn. Dạ. Ý là đi thẳng qua luôn ạ. Dạ, đi luôn. Vâng ạ. Có đường đi qua. Dạ. Vâng, cháu cảm ơn. Cảm nhé. ơn. Cúi đầu xuống, cúi đầu xuống. Cái hầm thì nó có lên thôn đúng không? Làm sao? Đi xuyên qua núi mà.
Coi mà xa quá. Xa quá à? Cứ đi thẳng à? Xa quá không đi được đâu. Vâng vâng, con cảm ơn. Đi. Một sức hấp dẫn kỳ lạ cũng như những bí ẩn về một cung đường sắt hoang vu như thôi thúc hai đứa vượt qua bóng tối, côn trùng, đường hẹp hiểm trở, suối thác và không biết bao giờ thì mới tới nơi. Trời thì đã đen đặc quánh cùng với nỗi lo lắng sợ đi nhầm. Cực kỳ đẹp nha nhờ. Đi cứ nhìn là suối này, đi ngắm cảnh mà quá là du lịch. Dạ. Ô. Thế à? Giờ xuống quay lại có xa không? Thế đi cùng nhá. Nguy hiểm quá. Chú đi trước đi. Dạ con đi thám hiểm. Đường dưới á. Vâng. Đây không phải đường lộn rồi. đi mà tối vậy. Nhưng mà sắp tới chưa? Đi lên hết dốc đó là tới. Hết dốc quá rồi. Tới chỗ đó chú chỉ con nhé. Rồi. Đây đúng không? Đi đường này hả chú? Đó chạy qua đường đó. Đường dưới đây ạ. Đường đây này. Hay là đường này? Cứ đi đây đúng không? Hay đây? Đi chạy lên luôn. Đây là đi theo cái mấy người đang đi đây đúng không? Chạy qua bên kia luôn đó. Đó. Vâng, cháu cảm ơn cô chú. Chạy lên rồi mà tới tròi tốt bên kia. Vâng. Chạy mà tới cái đường này á, mình xuống lại xuống chân đi bộ á. Vâng ạ. Đấy phải đi bộ. Thấy hầm à? Vâng. Đi đâu hỏi đi đâu? Đi đường hầm là đi đường cô vừa đi đấy đúng không? Khổ cực kìa trời. Thôi đi về lại đi, đừng có đi ở giờ này tối tăm lắm. Tôi đã tới đây rồi. Xa lắm con ơi, đi khổ lắm đá đồ đêm không? Đi về. Vâng, con đi được cô ạ. Được không? Được. Vâng, cháu cảm ơn cô. Hình như là phải qua suối đấy, thấy ướt mà. Ô, cái đèn này giống đèn nhà em mà. Đây là nhanh cái pin. Thì anh hãy xuống nhá. Ui rồi, trời ơi. Có khi anh đi xe máy qua đi. Tí nữa ngã. Tí gì không? May chưa ướt gì. Tí nữa phải đi bộ mà. Hai đường. Thôi cái đèn này tối. Đúng rồi, cái này có một nhấp cái là nó nhảy đúng không? Nó có 3 chế độ. 2 chế độ. Một cái rất sáng, một cái sáng vừa và một cái nháy. Này này cũng chợ trong có một cục pin. Chết rồi. Bật anh ấy không? Tự tin đấy. Có ai ở nhà không ạ? Ui rồi. Cho con hỏi là đi đường hầm ra hầm thì đi đường nào ạ? Cho con hỏi đi ra hầm đi đường nào ạ? Sao mà đi tối sao được? Bởi con đi trễ quá. Bây giờ cứ đi thẳng đường này à? Đi lên thẳng đi. Đi thẳng đây đúng không ạ? Đi coi hầm à? Vâng, đi thẳng đường này ạ. Đi thẳng đường đó mà không có đường tình kiểu, không có đường đi. Có đường đi xuống hầm nữa. Thì xong mình dựng xe đấy mình đi bộ ạ? Đi bộ à? À vâng. Thế cứ đi đường này là đúng rồi đúng không ạ? Đi mà tối này sao đi được? Thế sao không đi được? Đi coi hầm à? Vâng. Mới Hay. rồi. Có ai đi cùng con không? Không có ai, tôi với ông già. Thế à? Ông già với bà già.
Vâng, thế thôi ông bà cứ ngủ đi ạ. Con đi đây. Nếu mà tối ở trong kia còn nhà nào nữa không hả bà? Trong kia còn nhà có nhà ai nữa không? Không có ai. Không ai à? Nếu không có ai, con mà muộn quá, con ra đây thì bà cho con ngủ nhờ nhá. Hả? Ngủ đây hả? Vâng, được không? Nếu mà ra ấy, muộn quá ấy. con cảm ơn. Thôi con đi đây. Đi đúng đường này rồi. Hả? Ông bà cũng đều nói là tại sao đi muộn thế. Sắp đến chưa? Dạ. Sao ạ? Dạ. Đây là cái miếng hông người này. Đây là trên đáy hầm, trên hầm ở đây, đây dưới này là hầm rồi. À dưới này là hầm à? Dưới này là hầm rồi. Thế bây giờ đi xuống đi đường nào ạ? Đi xuống thì đi Đây miếng hông này. À, miệng hầm đây à? À. Đó, miếng hầm chút dưới kia, miếng hầm. À dưới này là miệng hầm ạ? Ừ, Xong rồi đi ra đây à? đi ra đây. người ta ở dưới lên, chứ còn ở đây thì ở đây miệng hầm này, ở đây miệng hầm. Vâng. Dưới miếng hầm chú gì lên Ở đây là trên đáy hầm. À tức là từ đây là mình cũng vô được đúng không ạ? vô xong rồi mình vô lên lại hả? Vâng. Cũng được. Thế là vô đi đường này được đúng không ạ? Em ơi, đây tìm cách cho xe lên đây đi. Thế đây Đây đi đường này à? Đi đường nào lên đây ạ? Ở đây thì ở đây không có hầm đâu, đây là trên hầm rồi. À đây hầm. Tôi nằm trên hầm. Hầm nó dưới đây. sao đi mà tối quá. Vâng, con càng đi càng thấy tối. Hả? Càng đi càng tối. Đi. Cứ tưởng lúc đi thì sáng, đến đây thì tối. Đi đây tôi chỉ cho đường cho xuống. Thì tôi mang giày cho May quá. Đây ông bảo là đây miệng hầm rồi. Đây là miệng hầm cuối hầm nhé. Ừ. Có mang vâng. Đi mà đèn không có đèn này. Đây. Đi em ơi. Đi luôn đi. Đi vào. Ừ. Cả ông cũng đi à? Ở đây là đường hầm này, là đoạn cuối chứ. Đây là đoạn đầu hay đoạn cuối ạ? Rồi này đậu ở dưới gì cội cái gì Là mình đi hầm mà đi cuối kia luôn đấy. Bác cái này để làm gì đây? đuổi chim này. Đuổi chim hay đuổi ma? Gió thổi là nó kêu. Gió nó kêu. À chuông gió à? Gió quẩy nó kêu á. Vâng. Rồi con cảm ơn. Ông già đi hả? Không thấy ông đang đi giày. Đấy, ông đang đi giày. Lo là ồn. Em cứ tắt đấy đi. Tắt cái để
không màng chơi màng gì màng dép không sao đi được. Dép này của con cũng xịn nhá. Đây. Em Đi xuống. vâng, bà xuống đi. Hay- Bà có đi không? Hay thôi bà đừng đấy, cháu đi xuống được ạ. Đi bà đi. À, để chờ ông mang đèn. Giờ mọi người chỉ đến đây vào buổi sáng ạ. Đấy, Đó. đấy ông đi đi. Đi chỗ này nó có Hơi dòng hơi thấp. Em cứ cật. Đây ông tắt này đi cho đỡ tốn pin, xong rồi để tí lên thì ấy. Ông tắt đi. Đây xuống đường này đúng không ạ? đó đúng rồi. Xuống. Thế mà diệt này. Ôi. Diệt làm sao được thì. Đây ông hay là ông cứ lên đi. Ông lên đi em. Cũng xuống tới hầm tới đường. Tới Ông- đường hầm ông đó, phải đó, xuống. ở đây tôi ở đây rồi tôi lên lại. Vâng, ông để con xuống ấy xong ông lên nhá. Ông ngã. Ngã Đó tôi đây, là đi đi xuống đây, không được. ông. Tôi là bệnh chóng mặt. Đi xuống đi. Đấy ông xuống trước đi. Ông ấy. Xuống ở đây. Ông ở đây nhá. Ông ở đây thì Ông ở đây thế thì bà- bà cũng biết đường mà. Ông ở thế đi đi. Đâu? Ông ở chờ nhá. Ngồi đây chờ. Ông ngồi đây chờ chút ạ. Đi, thôi đi tiếp. Kem cô giúp đó tôi cái già mà thì Ở đây là xuống suối. theo Trơn lắm nhá. Ừ. Hay là bà cũng đừng xuống. Thôi để cháu xuống, chị đi sang bên kia là đến đúng không ạ? Đây có dấu hiệu của bê tông rồi Đi này. coi này. đi khéo đi. Khi nào cái máy nó kêu tít tít thì bảo anh nhé. Đi dễ trời nhá. Rồi, ông bà cứ lên đi. À đây. Một trong những sai lầm của ngày hôm nay là mặc cái quần đùi này, bởi vì không biết rằng là sẽ phải xuống hầm. Đây bạn nhìn thấy có dấu hiệu của bê tông này ngày xưa này. Nhưng mà cái chỗ này là có đủ cho tàu đi qua không nhỉ? Bây giờ nhá, bây giờ xuống đây là anh đi cái dép này rất là trượt, rất là trơn, thì phải bám chắc vào cái cây này. Ngã nước thì là có cái cây này nó đỡ. Trơn lắm đấy nhá. Nào đưa anh cầm lấy cho. Thế thì chứng tỏ là đường sắt ở đây thôi đúng không? Bây giờ mà thấy rắn thì như nào đấy? Bắt luôn. Bây giờ em cầm sẵn cục đá đi. Nếu mà thấy rắn thì đập luôn ấy. Em tắt cái đèn pin đi, bởi vì giữ đấy để khi về mình còn ấy. Đây cục đá. Đi cho. Anh nghĩ là hầm phải đi lên trên hay đi xuống đây? Thấy bà bảo là cửa hầm ở gần bên kia thì chắc là
Ô kìa kìa, thấy cửa hầm rồi. Đi đúng rồi, đi lên trên đấy đi. Trên này thì an toàn. Có an toàn hơn này. Cửa hầm bây giờ. Anh đi chậm rồi, lấy sáng. Đây. Ồ, không ngờ hàng trăm năm trước người ta đã làm được một cái công trình quá là vĩ đại mà. Đây có tiếng, vẫn có tiếng nước chảy róc rách. Ôi, công nhận đi này mới thấy tự hào nhở. Tự hào là người mình ở Việt Nam. Ếch. Em đi ra chợ sáng đi để còn quay được. Bởi vì không ngờ có những cái công trình như này ở Việt Nam mà chúng ta không hề biết luôn. Ngày xưa mà để xẻ núi như này nhá, là một là công nghệ cực kỳ cao, hai là sẽ chết rất là nhiều người. Bởi vì ngay cả cái thời hiện đại bây giờ mà xây bất kỳ một cái công trình gì mà bao nhiêu người chết, thì cái đường hầm này ngày xưa cái đây hàng trăm năm như thế thì người ta còn chết nhiều hơn. Em không mang đồ ăn xuống đây à? Ở đây vẫn có nước chảy róc rách từ trên đi xuống. Em vẫn để ý xem cái máy đấy có còn nhảy số không nhá. Nếu nó kêu tích tích thì ấy. Cuối này không biết là hết hầm rồi. Ui. Ui rồi, con nhái. Có nhái này thường có rắn đấy, tại vì rắn nó ăn nhái mà. Anh đi cẩn thận nhé. Mà chỗ này trông nó cũng sạch sẽ nhỉ. Chắc bây giờ nó biến thành một cái dòng suối hay là dòng... Cẩn thận. Em... Nó gột sạch những cái này đi. Ui, hầm nó còn sâu lắm. Hầm sâu lắm. Không biết được, nhưng bây giờ tối rồi. Bây giờ cẩn thận. Nào giờ em... Cua, con cua kìa. Cua đâu? Đây. Đây con cua này. Nói chung ở đây có một hệ sinh thái. Nước cũng chảy róc rách thành cái suối rồi. Thực ra là tôi đã có dịp đi Đài Loan và đi được cái đường tàu lên đỉnh núi A Lỉ San. Và nó cũng... Tôi nghĩ rằng là nó không thể hoành tráng bằng cái đường tàu này được. Ngày xưa đây là được mệnh danh là một trong hai cái đường sắt mà vĩ đại nhất của nhân loại, bao gồm cả Thụy Sĩ nữa và Việt Nam. Bây giờ mà hôm nay là ngày 23 tháng Chạp âm lịch, chúng tôi rất là may mắn và có thể nói rằng là máu lửa nữa. Trong khi mọi người đang ở nhà với gia đình ấm cúng thì hai đứa tôi đêm hôm như này vào đây. Ở đây thì chỉ nghe tiếng ếch thôi. Bên này như có suối này, nghe tiếng nước chảy đây. Yêu này cao hơn. Bên này cao cũng nguy hiểm hơn nhá.
Hình như tới ra kia là tới cửa hầm rồi. Để xây dựng được cái đường hầm này thì không biết bao nhiêu người đã phải ngã xuống hy sinh. Không biết được những cái xác, cái thi thể đấy họ chôn ở đâu để có được cái công trình vĩ đại ngày hôm nay. Thế nhưng thật đáng tiếc, nó lại không được sử dụng. Bao nhiêu công sức. Hầm đá số 1 dài hơn 100 mét, cao trên 6 mét, bên bờ vực của thác nước Sa Cai hùng vĩ, không hề có sự gia cố nào bằng bê tông cốt thép, vẫn tồn tại vững chãi sau gần một thế kỷ. Những vết đục đá thủ công còn nguyên trong căn hầm này là minh chứng hùng hồn cho sức mạnh và sự nhẫn nại vô biên của Phu làm đường. Phía trên hầm đá số 1 có một nghĩa trang chôn những người công nhân xấu số. Hiện nghĩa trang chỉ còn là bình địa với những gò đất lúp xúp không một dòng mộ chí. Theo cụ Nguyễn Kinh, đã ngoài 80 tuổi, người gác ghi năm xưa, hàng trăm phu phen đã bỏ mạng vì bị hổ vồ, sốt rét ác tính hoặc bị tai nạn sập hầm rơi xuống vực khi thi công tuyến đường này. Tôi được biết rằng hiện nay nhà nước cũng cảm thấy hối hận bởi vì đã làm hỏng cái con đường này và họ muốn tái tạo lại. Thế nhưng mà bây giờ tái tạo lại thì số tiền bỏ ra cũng sẽ rất là tốn kém. Đây. Đây tới cửa hầm rồi. Mình sẽ đi cố xem là đi đến được bao nhiêu lâu có thể. Ui, cẩn thận nha. Có khi là cái suối đấy mình cứ tưởng là suối nhưng thực ra nó lại là cái đường dây xe lửa cũ. Em đi trước đi. Vẫn cầm đá chứ. Hết chưa? Đây này, ở đây đã bị phá hủy hết rồi bởi thời tiết. Cây đổ rồi hai bên đất đá sạt lở. Con rắn lục ấy, nó như cái cây luôn. Đây là rễ cái cây gì? Cẩn thận. Mà công nhận rằng là người ta xây dựng khéo nhờ. Thế nào mà như là một cái động tạc ấy, rất là đều nhá. Ôi, thế tin à? Vì sao nhỉ? Này, đi nói cái gì đi. Bây giờ mình phải luôn luôn nói nhá.
ra là mắt chúng ta để phòng Facebook thì nó sẽ quen dần chút đi mờ của cái ánh quang. Không biết từ đầu có gì. Em đưa máy lên đầu các bạn có thấy cái gì không? Mắt em đã quen không? Nhưng mà em vẫn phải dò từng bước một. Em bán cái này. Tỏ là ngày xưa ở giữa này là anh nghĩ là người ta phải xây cho nó bằng phẳng đúng không? Đúng rồi. Người ta để hoang ấy, nước mưa nó chảy, bây giờ nó xói mòn. Tôi cũng phải bay cái cảnh báo đèn này này, để bất kỳ cái tình huống gì xảy ra thì bật đèn bắt đầu. Tôi đến 30. Nay là ngày 23 Tết. Ui, đến thiếu này. Bây giờ ông mình đánh chống cho mình ra. Đã gặp mình quá. Em có bị cái vầng vầng không? Có. Ôi này có thắng này. Đúng không? Đúng rồi. Ôi này. Cái vầng sáng này là ở đâu? Em không rõ nhé. À. Mình ước được khoảng cách, em giữ khoảng cách với anh nhé. Anh phải dò từng bước một đấy. Ui, một nó phát rồi ở bên tường. Cái tường, cái bờ tòa thành này nó cũng bị bể với chú em ấy, nên là cũng nguy hiểm. Cái tòa thành này người ta cũng sát cả lấy vào đấy. Ui, có anh cùng lấy từ em. Đau đầu quá. Ủa, nước nó chảy không đau. Nhưng mà trí óc của chúng ta rất là kỳ diệu. Mắt nữa, khi mà chúng ta đi trong bóng tối thì tự nhiên là nó sẽ nhìn được rõ hơn, chỉ cần một cái tia sáng hơn nhỏ nhỏ phát ra là chúng ta sẽ nhìn rất rõ, và cái định hướng của chúng ta là chúng ta biết là đi đường nào là tiếp. Cái này bị các bạn giống phần đó em để lò nhá, cùng với dẫn đi qua
đặt chân xuống rồi nhấn mấy phát nữa rồi dẫn vào. Lâu một tí, đừng có vứt lên phát rồi rộng này. Ôi, tự nhiên gió thổi mạnh thế. Anh đâu rồi? Con gì nó phải nhảy ở dưới suối. Đi thế này an toàn hơn chứ đúng không? Nhưng mà hơi cao, không may trượt chân là thôi. Vấn đề anh ấy hoàn thành xong nhiệm vụ. Bây giờ nó xuống sao rồi? Mình chết rồi. Đá thì treo cao lắm. Chỗ này ở bên cửa hầm này dễ đá rơi lắm. Kiểu lâu ngày nước nó ngấm ấy. Em còn nhớ đường lên không? À cái cây ấy, cái cây mình đu xuống ấy. Đi lên đấy đi. Đấy. Có đèn pin được đấy, tự pin luôn. Đèn này sáng nhỉ? Kỳ diệu thật. Đi xuống đi. Ui. Nói chung là bảo tồn được mỗi cái đoạn đường hầm này. Đây này, chắc là ngày xưa là người ta làm bê tông hết như này nhỉ? Đây là chỗ đường ray này. Đây này, cái chỗ này chắc để đường ray này. Kiên cố thật. Đấy, mấy lớp bê tông này. Cả 100 năm trước ấy. Đường sắt bây giờ là dậm chân tại chỗ. Là cái ngành mà kém phát triển nhất. Đây rồi, cái cây này. Bây giờ tôi phải bước lên đây. Ui giời. Nào. 1, 2, 3. Bay xuống. Con đi về luôn ạ. Con cảm ơn bà rất nhiều. Bà tên là gì ạ? Bà tên là gì? Ông xã kìa, ông Lấc. À, ông Lấc à? Vâng ạ. Thế ông bà đi ngủ đi. Con đi về luôn đi ạ. Vâng, đây túp lều của ông bà xinh xinh quá. Vâng ạ, con đi qua luôn. Vâng. Ôi ông bà còn đốt lửa trên nhà. Có đốt lửa chứ. Đốt lửa cả đêm ạ. Đây. Đây con vào con quay. Đây. Con để ông bà ở đây, nhà ông bà. Đây. Bếp lửa. Suốt đêm. Cái giá này mà treo thịt, treo các bếp ở đây thì ngon tuyệt. Hồi đó ta đi chưa này Ông bà ở đây lâu chưa? Ông ở đây lâu chưa? lâu rồi. Yeah.
Lên này lên nằm lại. Vâng. Thôi con đi đi ạ. Vâng ạ. Vâng, con chào ông bà. Đi đi, em đi đường nào? Đi đường nào nhỉ? Xuống đây mà em ơi. Nhầm à? Cậu này bị sao rồi? Mà đưa quỷ dẫn đường hay sao mà lại đi đường đấy? Ui giời.